bà đã cử chập đai holding hand KH xôm sva cúng clip này dừng đo mê riêng tí đập rầm buồn hơi mê riêng tí đập rầm buồn này dừng riêng án xóa xế ạ xó chổ bong ôn thmây xôm chui cho subscribe channel mùi phóng rồi có bong ôn ai share nè lơ bằng đàn xung công Facebook rồi bỏ bong ôn đâm bay ơi bong ôn đã còn miền con riêng thả tí muối ai ở con cốt riêng tam ní bàn bà đùm bố dừng riêng án hay cho việc nhom thớ về ní dân an mê riêng chỉ cùng rồi con sẽ đậm chấm ta dân an mê riêng con dân sẽ đập từng ọc khné cho e chia cho e chi cho e chi cho chữ cho chữ cho chú cho chú cho chúa cho chớ cho chứa cho chi cho chế cho chế cho chế cho chỗ cho châu cho chúng cho chúng cho chướm cho chia cho chú cho chế cho chùa chi chú chúa chữ chế chấm cho chi tả trông ngư bố chia công chư kê ta tay đam chi chia chùa chi trông ngư bà đã cho viện dân thớ viện này dân an mê riêng hỏi nôm con an mê riêng tam chi mùi phong ta dân nôm con an phong cho chia cho chi cho chi cho chữ cho chữ
cho u chú cho u chú cho u chúa cho chớ cho chưa cho chế cho chế cho chế cho chế cho ô cho âu châu cho chúng cho chúng cho chướng cho chia cho chú cho chí cho chua chi chu chua chưa chê chườm chô chi ta trông ngư bố chia công chưa kê ta tay đam chi chia chua chi trông ngư bà đầu viện ấy trôi viện nẹt vớ viện ấy xung tôi con an mê được luôn anh tỏ bảo con triếm xung bảo con chập đám
បាទចប់វគ្គរៀនអានវគ្គបន្ទាប់គឺវគ្គរៀនសរសេរបាទសូមឲ្យកូនត្រៀមដីសក្តារឈ្នួនឬក៏ខ្មៅដៃនិងសៀវភៅសរសេរបាទតោះឲ្យយើងសង្កេតមើលហើយចលនាសរសេរអក្សរចូលទាំងអស់គ្នាបាទយកមកនេះចលនាទី1ចលនាទី2ចលនាទី3ហើយចលនាទី4ចលនាទី5បាទអញ្ចឹងអក្សរចូលមាន5ចលនាតោះយើងនាំកូនយើងរៀនសរសេរអក្សរចូលទាំងអស់គ្នាបាទចលនាទី1យើងគូសបន្ទិតត្រង់ពីលើចុះមកក្រោមចលនាទី2យើងគូសបន្ទិតត្រេតឡើងខាងស្ដាំនិងកាច់ត្រេតចុះខាងស្ដាំចលនាទី3យើងគូសបន្ទិតត្រង់បន្តឡើងទៅលើដល់ត្រង់នេះយើងដកដីសឬខ្មៅដៃចេញមកហើយមកដាក់នៅកន្លែងហើយចាប់ដើមចលនាទី1ត្រង់នេះត្រង់នេះបាទចលនាទី4យើងគូសបន្ទិតត្រេតឡើងខាងឆ្វេងបន្តិចនិងកាច់ត្រេតឡើងខាងស្ដាំនិងត្រេតចុះខាងស្ដាំបន្តិចចលនាទី5យើងគូសខ្សែកោងបន្តឡើងទៅលើហើយវិតមកខាងឆ្វេងបន្តិចបាទអញ្ចឹងឲ្យ5ចលនានេះបានជាអក្សរចូលបាទមេរៀនទី19អានសរសេរអក្សរចូលយើងចប់ត្រឹមនឹងឯងបាទសូមបងប្អូនឲ្យកូនហាត់អានសរសេរបានច្រើនដងដើម្បីឲ្យពួកគេចេះចាំមេរៀនកាន់តែច្បាស់ហើយសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានតាមដានទស្សនាពីដើមរហូតដល់ចប់